phải đánh nhau mà là nó dọa nhau. Có đàn sư tử không làm gì được. Sư tử nó khôn lắm, nó cứ chạy vòng quanh. Tức là đàn mà nó trụm lại thì nó sẽ chĩa cái sừng lại. thì đấy, xong rồi nó cứ dồn dồn, nhưng mà bọn trâu nó không phải đâu, tức là có con thế có con lại sợ lại chạy đi mất. Thế lại mất một góc sư tử lại chạy ra ngoài được. Hôm đấy là con đấy nó đầu tiên nó đuổi cả đàn chạy, thế là nó bắt được một con. Thế là bắt được xong rồi cả đàn quay lại để đuổi nó đi, đuổi cái con kia đi. Sao sướng. Cái này vẫn chưa tỉnh. Em xem là cái này chưa tỉnh. Cho thêm cút nữa. Quay phim.